Chào cô bác anh chị em và các bạn. Từ thịt gà hoặc là cánh gà, hôm nay mình Quyên chia sẻ thêm một món ngon nữa, đó là gà giòn xóc tỏi ớt. Cô bác anh chị em và các bạn làm món này để mình ăn với cơm hoặc là như một món ăn vặt. Bây giờ sẽ cùng bắt đầu làm món ngon cho gia đình từ cánh gà hay là từ thịt gà. Mình sẽ có cánh gà. Ở đây người ta bán cánh gà, người ta bỏ cái chớp cánh đi rồi. Anh chị em và các bạn sẽ rửa với lại muối với gừng, hoặc là rượu với gừng với muối cũng được luôn, cho thiệt sạch. Thật ra cánh gà này ở đây là người ta đã rửa sạch hết rồi đó, nhưng mà mình rửa lại cho sạch, cạo bỏ những cái vàng vàng dơ dơ này ra, rồi lấy dao chặt hoặc là mình lấy kéo cắt. Thường là mình khuyên cắt không à, cho nó đỡ văng đó. Một cái cánh mình cắt ra làm tư cho nó nhỏ nhỏ vậy nè. Cánh nào nhỏ quá thì mình cắt làm đôi. Rồi cái mình tiếp tục ngâm ở trong nước muối chút xíu, rồi rửa sạch để ráo. Mình khuyên để nguyên liệu và gia vị ở đây cô bác anh chị em và các bạn chuẩn bị 1,1 kg cánh gà, ớt khô hoặc là nhà có ớt tươi đều được, hoặc không thôi anh chị em và các bạn lấy cái ớt sừng gọi là pepperoni. Cái ớt này nó the the, nó không có cay lắm. Liều lượng thì tùy theo nhà ăn nhiều mình cho nhiều. 40 g tỏi với lại hành lá. Cái ớt khô này nó không có cay, cắt mình ngâm vào trong cái nước nóng ấm để chờ nó nở ra. Mình khuyên nấu cho con nít ăn được luôn á, cái ớt nó không có cay lắm. Gà sau khi để ráo nước, mình ướp với 2 muỗng canh nước tương, mỗi muỗng 15 ml, 2 muỗng là 30 ml. 1 muỗng cà phê vuông bột nêm gà, 2 muỗng canh dầu hào, chút tiêu xay, 3 muỗng canh bột chiên giòn. Anh chị em và các bạn coi lại cái cách pha bột chiên giòn hôm trước mình khuyên chia sẻ, hoặc là mình mua cũng được. 1 muỗng canh dầu ăn. Sau đó mình trộn đều lại và ướp khoảng 20 phút. Nếu có thời gian thì ướp lâu hơn. Hành lá mình cắt khúc khoảng 2 hoặc là 3 cm. Tỏi bằm hoặc là xay. Sau khi gà mình ướp đủ 30 phút, bây giờ cho dầu vào chiên, cho nhiều chút xíu để mình chiên ngập dầu. Khi mình cho nhiều dầu đó thì chút xíu nữa gà nó không có bị hút dầu. Mình cho 2 tiếp tỏi vô trong chảo dầu giúp cho nó thơm. Khi mình chiên lửa lớn thì gà nó không có bị hút dầu và lại giòn nữa. Chị em và các bạn thấy cái tép tỏi nó nổi lên á và dầu sôi mạnh thì mình cho gà vô và cho lần lượt chiên từ từ, chứ mình đừng có đổ ập vô là nó dính á. Chị em và các bạn nào muốn pha bột chiên giòn thì coi đoạn cuối video mình khuyên có chia sẻ nha. Rồi mình cứ chiên chờ cho đến khi nào mà nó nâu đỏ lên là được. Khi nhìn thấy cái tép tỏi nó chín, anh chị em và các bạn vớt ra
Và muốn ăn nhiều thì mình cho nhiều vô, mình chiên tiếp tục luôn để chút nữa mình ăn tỏi. Khi nhìn thấy nâu vàng vậy rồi, vớt ra nè, nhìn cái màu hấp dẫn quá chừng. Mình cho qua rây để chảy dầu, và nhớ để lửa thiệt lớn luôn. Mình vớt gà ra thì nó mới không có bị hút dầu. Rồi tiếp tục chiên cho hết. Sau khi vớt hết ớt ra, mình để ráo và bỏ cái hột này đi. Xong rồi. Bây giờ đã có thể ăn được luôn. Nhưng mà bây giờ mình mới sốt tỏi với ớt vô nè. Mình cho hết cái dầu ra. Sau đó mình lắng là mình có thể sử dụng lại được luôn. Dầu không có bị dơ. Nhiều dầu thì tỏi giòn. Sau đó mình phi cho tỏi giòn thơm. Rồi chuẩn bị một cái rây. Khi tỏi hơi vàng vậy, anh chị em và các bạn đổ ra. Mình làm như vậy thì không có ăn nhiều dầu. Cho hết ớt. Sau đó mình đảo nhanh qua. Rồi cho gà giòn rụm luôn. Mình cho một muỗng cà phê, đường. Sau đó xóc lên. Cho hết hành. Mình để lửa trung bình. Đảo cho hành với gà thấm gia vị. Hoặc là xóc lên. Là mình đã có một món gà giòn xóc tỏi. Hay là gà sốt tỏi ớt. Cô bắt anh chị em và các bạn làm món này ăn với cơm, hoặc là mình làm ít mặn thì như là một món ăn vặt. Và mình khuyên chúc nhà nhà có món ngon. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Ngon quá chừng luôn. Màu nâu cánh gián đỏ đẹp, cay cay giòn giòn của tỏi. Thịt gà thì bên ngoài giòn, còn bên trong mềm, không bị khô. Món này bảo đảm ăn cơm rất ngon. Nếu như cô bác anh chị em và các bạn có bột chiên giòn thì mình khỏi pha. Còn nếu không có thì pha giống như mình khuyên nha. Đây là tinh bột bắp 40g, 260g bột mì nữa, cộng chung là 300g, hai loại bột. Đây là bột nổi baking powder. Anh chị em và các bạn sẽ múc một muỗng cà phê vuông. Cân được 5g. Một chút xíu siêu bột ngọt khoảng 1/8 muỗng cà phê. 1g. 2/3 muỗng cà phê muối. 5g. 1/2 muỗng cà phê bột tỏi. Tức là khoảng 1-2g vậy đó. Rồi tiêu trắng, còn không có thì mình cho tiêu đen. Sau đó mình trộn lại. Mình rây qua cho đều. Để mình để dành đó.